Có bao giờ bạn tự hỏi vì sao có người lúc khó khăn thì hứa hẹn đủ điều, nhưng khi bạn sa cơ lỡ bước lại chẳng thấy đâu? Vì sao có những lời nói ngọt ngào như mật nhưng bên trong lại ẩn chứa dao găm? Vì sao có người lúc nào cũng tỏ ra tốt bụng nhưng khi có cơ hội lại sẵn sàng lợi dụng bạn? Cuộc đời giống như một ván cờ, không phải ai đứng trước mặt cũng là đồng minh, và không phải ai mỉm cười với bạn cũng thực lòng yêu quý bạn. Kẻ lạ có thể hại bạn một lần, nhưng chính người thân cận lại có thể khiến bạn tổn thương sâu sắc nhất. Người thông minh không phải là kẻ luôn nghi ngờ tất cả, mà là người biết nhìn sâu vào bản chất, thấu suốt lòng người. Không phải để phán xét, không phải để hận thù, mà để tránh đặt lòng tin sai chỗ, để giữ cho tâm mình thanh thản, và để không phải chịu những đau khổ không đáng có. Trong cuộc đời này, nhìn thấu không có nghĩa là vạch trần, biết nhưng không nói, hiểu nhưng không trách. Chỉ lặng lẽ điều chỉnh lòng mình, giữ một khoảng cách vừa đủ để không bị cuốn vào thị phi, để sống một đời an nhiên. Hôm nay, cổ nhân xưa sẽ cùng bạn khám phá 10 cách giúp nhìn thấu lòng người và sự đời. Những bài học từ ngàn năm trước nhưng vẫn còn nguyên giá trị trong thế gian đầy biến động này. Lắng nghe, cảm nhận và áp dụng một cách khéo léo. Bởi vì hiểu người khác cũng chính là một cách để bảo vệ chính mình. Một lời nói có thể giả, hành động không biết nói dối. Ngôn từ là thứ dễ dàng tạo ra nhất. Một lời hứa có thể được thốt ra trong chớp mắt. Một câu nói hay có thể khiến lòng người rung động, nhưng lời nói có thể giả, hành động thì không. Một người có thể nói yêu thương bạn tha thiết, nhưng liệu họ có ở cạnh bạn lúc khó khăn? Một người có thể hứa sẽ không bao giờ rời xa, nhưng khi giông bão ập đến, liệu họ có nắm chặt tay bạn hay không? Lời nói suy cho cùng chỉ là hơi thở thoảng qua. Nó có thể là thật, nhưng cũng có thể là những cánh hoa bay trong gió, đẹp nhưng dễ tan biến. Chỉ có hành động mới là thứ phản ánh con người thật. Người đáng tin không phải là người nói nhiều, mà là người làm nhiều. Một người không cần phải hứa, nhưng khi bạn cần, họ có mặt. Một người không cần phải nói tôi sẽ giúp đỡ, nhưng khi bạn khổ đau, họ giang tay đỡ lấy bạn. Đời người, ai cũng từng gặp những kẻ nói rất hay, nhưng làm thì chẳng ra gì. Họ hứa hẹn đủ điều, vẽ ra tương lai rực rỡ, nhưng rốt cuộc chẳng bao giờ thực hiện. Ngược lại, có những người trầm lặng, ít nói, nhưng từng việc họ làm lại chứa đựng cả tấm lòng chân thành. Người ta vẫn nói mật ngọt chết ruồi. Những lời hoa mỹ có thể khiến người ta say đắm, nhưng cũng có thể là con dao hai lưỡi, khiến bạn rơi vào ảo vọng. Thế giới này không thiếu những kẻ giỏi hứa hẹn, nhưng lại rất ít người biết giữ lời. Người đáng tin không phải là người nói nhiều, mà là người lặng lẽ làm, dù chẳng ai biết đến. Giống như dòng nước chảy lặng lẽ nhưng bền bỉ. Một con suối nhỏ không bao giờ lên tiếng khoe khoang rằng nó sẽ tưới mát cánh đồng, nhưng ngày ngày nó vẫn chảy nuôi dưỡng sự sống. Một cơn mưa không bao giờ hứa hẹn sẽ làm đất đai tươi tốt, nhưng khi rơi xuống, nó khiến cây cối hồi sinh. Còn gió thì sao? Nó có thể nói rằng tôi sẽ ở lại, nhưng rồi chỉ một khoảnh khắc sau, nó đã thổi về phương trời khác. Cuộc đời cũng vậy. Đừng chỉ nghe lời nói, hãy nhìn vào hành động. Người thực sự yêu bạn không phải là người suốt ngày nói anh yêu em, mà là người nhớ rõ bạn thích uống trà gì, lạnh thì kéo chăn cho bạn, khi bạn mệt sẽ lặng lẽ ở bên. Người thực sự đáng tin không phải là người thề thốt sẽ không bao giờ rời bỏ bạn, mà là người dù không nói gì, nhưng lúc bạn cần, họ vẫn đứng đó. Học cách quan sát và cảm nhận thay vì chỉ lắng nghe. Chúng ta dễ bị cuốn theo những lời nói hay. Một người đến với bạn tặng bạn những câu ngọt ngào, bạn sẽ cảm động. Một người vẽ ra những điều tươi đẹp, bạn sẽ dễ dàng tin. Nhưng bạn có bao giờ tự hỏi họ đã thực sự làm được gì chưa? Khi ai đó nói với bạn rằng họ tốt, đừng vội tin. Hãy nhìn xem họ đối xử thế nào với người khác. Khi ai đó hứa rằng họ sẽ ở bên bạn mãi mãi, đừng vội xúc động. Hãy để thời gian trả lời, bởi vì lời nói có thể giả, nhưng hành động không biết nói dối. 2. Khi khó khăn, ai thật lòng sẽ tự khắc xuất hiện. Lúc vui vẻ, ai cũng có thể ở bên ta. Khi thành công, xung quanh đầy ắp những lời chúc tụng, những cái bắt tay, những nụ cười thân thiện. Nhưng thử một lần sa cơ, thử một lần vấp ngã,
mà xem. Bạn sẽ biết ai thật lòng với mình. Đời người giống như một bữa tiệc. Khi bạn ăn đầy ắp cao lương mỹ vị, ai cũng muốn góp mặt. Nhưng khi tiệc tàn rượu cạn, ai còn ở lại mới là người đáng trân quý. Những người thật lòng không cần gọi, họ sẽ tự đến. Có những người khi bạn gặp khó khăn, họ sẽ lặng lẽ rời đi. Không một lời từ biệt, không một lời hỏi han. Họ từng cười với bạn, từng vỗ vai bạn thân thiết. Nhưng khi bạn sa cơ, họ coi như không quen biết. Nhưng cũng có những người chẳng cần bạn nói một lời nào, họ vẫn xuất hiện. Không phải để trách móc, không phải để hỏi han dài dòng, mà là để giúp bạn đứng lên. Họ có thể là một người bạn cũ, lâu ngày không gặp, nhưng khi thấy bạn gặp chuyện, họ nhắn một tin: cậu ổn không? Nếu cần tớ có thể giúp. Họ có thể là một người anh em không bao giờ nói lời hoa mỹ, nhưng khi bạn rơi vào đường cùng, họ đến và nói: cứ dựa vào tôi một chút. Những người thật lòng, không cần gọi cũng sẽ tự khắc xuất hiện. Gian nan thử lòng người, người ta vẫn nói: lúc hoạn nạn mới biết ai là bạn, ai là bè. Câu nói ấy chẳng bao giờ sai. Bạn có thể có hàng trăm, hàng nghìn mối quan hệ, nhưng đến khi vấp ngã, số người thực sự ở lại có lẽ chỉ đếm trên đầu ngón tay. Và đó mới là những người đáng trân trọng nhất trong đời. Hãy nhớ lấy đừng buồn vì những kẻ đã rời đi, vì họ vốn dĩ không thuộc về cuộc đời bạn. Đừng trách móc những ai quay lưng, vì nhờ họ bạn mới nhìn thấy được giá trị của những người thật lòng. Giống như vàng phải qua lửa mới biết thật giả, tình người cũng vậy, phải qua khó khăn mới biết ai chân thành. Đừng bao giờ quên những ai đã từng giúp bạn. Nếu có một ngày bạn thành công trở lại, nếu có một ngày bạn đứng vững sau giông bão, xin đừng quên những người đã ở lại cùng bạn khi bạn khổ đau nhất. Đừng quên người đã cho bạn vay tiền khi bạn chật vật. Đừng quên người đã lắng nghe bạn tâm sự khi cả thế giới quay lưng. Đừng quên người đã chìa tay ra khi bạn tưởng chừng như không còn ai bên cạnh. Những người ấy không cần bạn phải báo đáp bằng vật chất, không cần bạn phải nói lời cảm ơn mỗi ngày. Điều duy nhất bạn có thể làm là trân trọng họ, giữ gìn họ, và nếu có thể hãy giúp đỡ lại họ khi họ cũng cần một bờ vai. Bởi vì trong cuộc đời này, tiền bạc có thể kiếm lại, danh vọng có thể xây lại, nhưng một tấm lòng chân thành thì không dễ dàng có được. Khi bạn mất tất cả, người còn ở lại mới là tất cả. Có một câu nói rất hay: giữa biển người mênh mông, ai ở lại khi thuyền bạn sắp chìm, đó mới là tri kỷ. Người đời có thể đến rồi đi, nhưng những ai ở lại mới là những người xứng đáng để bạn trân trọng. Vậy nên khi khó khăn, đừng oán trách số phận, đừng đau buồn vì những kẻ đã rời xa. Hãy nhìn về phía những người còn ở lại, bởi vì họ chính là những người thật lòng với bạn. Tiền bạc là phép thử nhân cách. Tiền không xấu, nó cũng chẳng tốt. Nó chỉ là một tờ giấy được con người gán giá trị. Nhưng kỳ lạ thay, tiền có thể thay đổi một con người, hoặc chính xác hơn, nó bộc lộ con người thật của họ. Lúc nghèo khó, ai cũng có thể tỏ ra khiêm tốn nhún nhường, nhưng khi có tiền trong tay, cách họ đối xử với người khác mới nói lên tất cả. Có tiền, có quyền lựa chọn cách sống. Người ta thường nói, khi không có tiền, bạn chỉ có thể là chính mình. Nhưng khi có tiền, bạn mới biết mình thực sự là ai. Tiền không chỉ mua được vật chất, mà còn mua được cơ hội thể hiện bản thân. Có người khi giàu có sẽ trở nên kiêu căng, xem thường những ai từng đồng cam cộng khổ. Họ quên đi những bữa cơm đạm bạc, quên đi những ngày tháng vất vả. Có người khi giàu có lại trở nên độ lượng hơn. Họ nhớ về những ai từng giúp đỡ mình. Họ sẵn sàng đưa tay ra với những kẻ khốn khó hơn mình ngày xưa. Cùng một số tiền, nhưng có người dùng nó để làm điều tốt, có người dùng nó để thể hiện quyền lực. Tiền không thay đổi bản chất con người, nó chỉ cho ta thấy bản chất ấy rõ ràng hơn. Cách một người đối xử với bạn khi có tiền sẽ nói lên tất cả. Bạn có từng chứng kiến một người thay đổi hoàn toàn chỉ sau khi kiếm được tiền? Ngày xưa họ có thể là người bạn chân thành cùng bạn chia đôi gói mì, sẵn sàng lắng nghe bạn tâm sự. Nhưng khi có tiền, họ không còn thời gian cho bạn nữa. Họ tìm đến những nơi sang trọng, kết giao với những mối quan hệ hào nhoáng. Bạn trở thành một phần quá khứ mà họ không muốn nhắc đến. Ngược lại, có những người dù giàu hay nghèo vẫn giữ nguyên bản chất của mình. Họ không xem tiền là thứ quyết định giá trị con người.
Họ vẫn trân trọng những tình cảm chân thành, vẫn sống giản dị, vẫn nhớ đến những ai từng bên họ trong lúc gian khó. Cách một người đối xử với bạn khi họ giàu có chính là thước đo chính xác nhất về nhân cách của họ. Tiền chỉ là công cụ, đừng để nó trở thành chủ nhân của bạn. Người khôn ngoan dùng tiền để sống tốt hơn, giúp đỡ nhiều hơn, trải nghiệm nhiều hơn. Người dại dột để tiền biến mình thành nô lệ của ham muốn, của khoe khoang, của ích kỷ. Trong kinh Phật có câu: tiền tài như nước chảy, tâm bất động, thì tiền chỉ là phương tiện. Nhưng nếu tâm tham, tiền sẽ cuốn trôi cả đạo đức. Chúng ta cần tiền để sống, nhưng đừng sống chỉ vì tiền. Tiền có thể mua được căn nhà, nhưng không mua được một mái ấm. Tiền có thể mua được sự chú ý, nhưng không mua được sự tôn trọng. Tiền có thể mua được những lời nói ngọt ngào, nhưng không mua được lòng chân thành. Chỉ khi biết dùng tiền đúng cách, chúng ta mới không để nó làm lu mờ nhân cách. Người có tiền nhưng không có nhân cách rồi cũng mất tất cả. Có tiền mà không có lòng trắc ẩn, tiền rồi cũng chẳng giữ được. Người dùng tiền để khinh thường người khác, một ngày nào đó sẽ bị chính đồng tiền ấy làm cho cô độc. Người dùng tiền để đánh đổi đạo đức, cuối cùng cũng sẽ phải trả giá. Ngược lại, những ai có tiền nhưng vẫn giữ được cái tâm thiện lương, biết chia sẻ, biết trân trọng những người đã từng giúp đỡ mình, họ sẽ càng ngày càng giàu có, không chỉ về vật chất mà còn về tình cảm, về nhân nghĩa. Tiền là phép thử, nhưng lòng người mới là câu trả lời. Bạn có thể kiếm được nhiều tiền, nhưng nhân cách thì không thể mua được. Khi một người giàu lên, hãy quan sát họ, cách họ đối xử với bạn bè cũ, cách họ giúp đỡ hay quay lưng với người từng đồng hành, cách họ xem tiền là công cụ hay là tất cả. Tất cả những điều đó sẽ cho bạn thấy rõ con người họ. Và chính bạn cũng vậy. Dù một ngày nào đó bạn có nhiều tiền đến đâu, hãy nhớ rằng tiền chỉ là phép thử. Lòng người mới là thứ quan trọng nhất. Sự ghen tị luôn ẩn giấu sau những nụ cười giả tạo. Không phải ai cười với bạn cũng thật lòng. Không phải ai chúc mừng bạn cũng mong bạn thành công. Có những người nhìn bạn với ánh mắt trìu mến, nhưng trong lòng lại ghen tị. Có những lời chúc tụng vang lên, nhưng đằng sau đó là sự đố kỵ không thể che giấu. Ghen tị là ngọn lửa âm ỉ trong lòng người. Ghen tị là một loại cảm xúc kỳ lạ. Nó không ồn ào, không công khai, nhưng lại âm thầm len lỏi vào tâm trí con người, khiến họ khó chịu khi thấy người khác hạnh phúc. Người ta có thể giả vờ vui mừng khi bạn thành công, nhưng trong lòng họ có khi lại đang âm thầm mong chờ bạn thất bại. Cũng giống như một bông hoa nở rộ giữa khu vườn. Những bông hoa xung quanh có thể khen ngợi sắc đẹp của nó, nhưng liệu có bao nhiêu bông thật lòng và bao nhiêu bông đang ngầm mong nó ố tàn? Không phải ai cũng vui khi bạn tỏa sáng. Cuộc đời giống như một sân khấu. Khi bạn còn mờ nhạt, chẳng ai quan tâm. Nhưng khi bạn bước lên ánh đèn, có người vỗ tay, có người chỉ chờ bạn vấp ngã. Hãy để ý đến những lời chúc mừng. Một số người thực sự chân thành. Họ vui khi bạn thành công. Họ mong bạn ngày càng tốt hơn. Nhưng cũng có những người chỉ cười ngoài mặt, còn trong lòng thì đầy khó chịu. Người thực sự yêu quý bạn sẽ luôn mong bạn tiến lên. Họ không cần bạn phải thua kém họ để cảm thấy yên tâm. Nhưng kẻ đố kỵ thì khác. Họ chỉ cảm thấy thoải mái khi bạn mãi đứng sau lưng họ. Làm sao để nhận ra một nụ cười giả tạo? Họ sẽ không nói thẳng rằng họ ghen tị với bạn, nhưng bạn có thể cảm nhận được qua ánh mắt, qua cách họ đối xử với bạn. Khi bạn gặp khó khăn, họ không giúp đỡ. Nhưng khi bạn thành công, họ lại bất ngờ xuất hiện tỏ vẻ thân thiết. Khi bạn chia sẻ niềm vui, họ gượng cười, nhưng trong ánh mắt lại không có chút sự đồng cảm. Họ sẽ khen bạn, nhưng luôn kèm theo một câu gì đó khiến bạn băn khoăn. Cũng may là bạn gặp may thôi, hoặc để xem bạn giữ được bao lâu. Người thực sự vui cho bạn sẽ không nói những lời như vậy. Họ sẽ chân thành, không cần phải che giấu cảm xúc. Đố kỵ chỉ làm con người nhỏ bé hơn. Ghen tị là một cảm xúc tự nhiên, ai cũng từng trải qua. Nhưng có người chọn để nó kiểm soát mình. Có người học cách vượt qua. Người thông minh biết rằng ánh sáng của người khác không làm mình lu mờ. Người trưởng thành hiểu rằng so sánh với người khác chỉ làm tâm mình thêm bất an. Phật dạy, lòng đố kỵ là ngọn lửa thiêu rụi hạnh phúc của chính mình. Bạn không thể ngăn người khác ghen tị với bạn, nhưng bạn có thể học cách
Đừng để sự đố kỵ của họ làm ảnh hưởng đến mình. Sống là để tiến về phía trước, không phải để lo sợ ánh mắt của kẻ khác. Thay vì bận tâm ai đang ghen tị với bạn, hãy tập trung sống tốt hơn mỗi ngày. Bạn không cần phải làm hài lòng những người không thật lòng với bạn. Bạn cũng không cần phải kìm hãm mình chỉ để ai đó cảm thấy dễ chịu hơn. Hãy cứ sống rực rỡ như một bông hoa giữa trời. Những người yêu hoa sẽ trân trọng nó. Còn những ai ghen ghét, họ cũng chẳng thể làm gì ngoài việc đứng đó và nhìn bạn tỏa sáng. 5. Người hay nói xấu kẻ khác, sớm muộn cũng sẽ nói xấu bạn. Có những người trước mặt bạn thì cười, nhưng sau lưng người khác lại thì thầm những lời cay độc. Có những người hôm nay nói xấu người này, ngày mai lại chê bai người khác. Bạn nghĩ rằng mình là ngoại lệ. Không đâu. Một ngày nào đó, bạn cũng sẽ trở thành chủ đề trong câu chuyện của họ. Lời nói là con dao hai lưỡi. Lời nói là thứ dễ làm tổn thương con người nhất. Nó không nhìn thấy được, không chạm vào được, nhưng lại có thể cứa vào lòng người sâu hơn cả lưỡi dao sắc bén. Khi ai đó đến với bạn mang theo những câu chuyện đầy phán xét, đầy bôi nhọ về người khác, đừng vội tin tưởng. Hôm nay họ nói với bạn, ngày mai họ cũng có thể nói về bạn với một người khác. Người thích nói xấu là người không biết giữ bí mật. Người thích bới móc lỗi lầm của kẻ khác, sớm muộn cũng sẽ bới móc lỗi lầm của bạn. Họ giống như một chiếc lá vàng rụng xuống dòng nước, bị cuốn đi bởi dòng chảy của những câu chuyện thị phi, không có điểm dừng. Đừng để câu chuyện của bạn trở thành chuyện của thiên hạ. Có những điều chỉ nên giữ trong lòng. Có những nỗi niềm không cần phải giải bày với tất cả mọi người. Nhìn thấy ai đó hay phán xét người khác, bạn nên thận trọng, vì họ không chỉ nói về người khác mà còn quan sát bạn, chờ đợi một lúc nào đó để biến câu chuyện của bạn thành đề tài cho thiên hạ bàn tán. Người khôn ngoan không vội tin những lời thì thầm sau lưng kẻ khác. Người hiểu đời không dễ dàng mở lòng với những kẻ chuyên đi bới móc chuyện thiên hạ. Bởi vì một ngày nào đó, khi bạn không còn ở đó, họ sẽ dùng chính những câu chữ đó để nói về bạn. Bụi đời, ai cũng có, nhưng không phải ai cũng rắc lên người khác. Không ai là hoàn hảo. Ai cũng có những lỗi lầm, những phút giây lầm lỡ trong đời. Nhưng người tử tế không lấy sai lầm của người khác để làm trò tiêu khiển. Người thích nói xấu giống như kẻ đi đường, lúc nào cũng rắc bụi bẩn lên người khác để che giấu đi sự không sạch sẽ của chính mình. Còn người hiểu chuyện sẽ chọn cách im lặng, bởi họ biết rằng hôm nay cười cợt lỗi lầm của kẻ khác, ngày mai chính mình cũng có thể vấp ngã. Chọn bạn mà chơi, chọn người mà tin. Trong cuộc sống, có những người bên ta khi vui, nhưng rời xa khi ta gặp khó khăn. Có những người hôm nay thân thiết, nhưng ngày mai lại trở thành người xa lạ. Hãy quan sát cách một người nói về kẻ khác để biết họ là người thế nào. Người thích nói xấu một người, rồi sẽ thích nói xấu nhiều người. Và khi không còn ai để họ nói xấu, họ sẽ nói về bạn. Đừng để mình trở thành nạn nhân của những lời đàm tiếu. Đừng để lòng tốt của mình đặt nhầm chỗ. Bởi vì một khi đã bước vào câu chuyện của họ, bạn không thể nào thoát ra. 6. Khoảng cách xa nhất không phải địa lý, mà là lòng người. Có những người ở ngay cạnh bên, nhưng tâm hồn lại cách xa vạn dặm. Có những người dù xa cách ngàn trùng, nhưng vẫn luôn hiện diện trong từng suy nghĩ, từng cảm xúc. Khoảng cách giữa con người với con người chưa bao giờ được đo bằng địa lý. Nó được đo bằng sự thấu hiểu, bằng lòng chân thành, bằng sự kết nối vô hình giữa hai tâm hồn. Gần mà xa, xa mà gần. Có những mối quan hệ dù ngày ngày chạm mặt nhưng lại chẳng có gì để nói với nhau. Ánh mắt lướt qua nhau hờ hững, câu chuyện chỉ còn là những lời xã giao nhạt nhẽo. Sống cùng một mái nhà, ngồi chung một bàn tiệc, nhưng lòng người đã chẳng còn thuộc về nhau. Lại có những người dù cách nhau cả một đại dương, nhưng chỉ cần một dòng tin nhắn, một cuộc gọi vội vàng cũng đủ để sưởi ấm trái tim. Lâu ngày không gặp nhưng vẫn nhớ rõ thói quen, sở thích của nhau. Không cần nói quá nhiều nhưng vẫn hiểu đối phương đang vui hay buồn. Có những người từng rất thân nhưng rồi lại hóa xa lạ. Cũng có những người không thường xuyên bên nhau nhưng mãi mãi không xa cách. Khoảng cách không giết chết một mối quan hệ, nhưng vô tâm thì có. Nhiều người vẫn nghĩ gặp nhau thường xuyên là dấu hiệu của một mối quan hệ bền chặt. Nhưng thật ra sự bền chặt nằm ở mức độ quan tâm, không phải tần suất gặp gỡ. Một người luôn hỏi han bạn dù bận rộn
đáng trân trọng hơn một người ở cạnh mà chẳng bao giờ lắng nghe. Một người dù ít xuất hiện, nhưng khi bạn cần, họ luôn có mặt, đáng quý hơn một người lúc nào cũng kề bên, nhưng lại hờ hững. Khoảng cách thực sự không phải là số km, mà là sự vô tâm. Khi đã không còn để tâm đến nhau, dù có đứng cạnh cũng như hai kẻ xa lạ. Tình cảm thật sự không cần giữ, chỉ cần đủ chân thành. Người muốn đi có níu cũng không giữ được. Người muốn ở lại, dù xa cách mấy cũng tìm cách trở về. Quan hệ con người giống như một sợi dây vô hình, càng siết chặt càng dễ đứt, càng gượng ép càng dễ lỏng lẻo. Sự kết nối bền vững không nằm ở việc cố giữ một người ở bên cạnh, mà nằm ở sự chân thành giữa hai phía. Người thật lòng với bạn, dù ở xa cũng luôn hướng về bạn. Người đã cạn tình, dù ngay trước mặt cũng chỉ như cơn gió thoảng qua. Hãy trân trọng những người luôn nhớ đến bạn, ngay cả khi họ không ở gần. Trên đời này, không phải ai cũng có đủ kiên nhẫn để giữ một mối quan hệ dài lâu. Không phải ai cũng có đủ chân thành để luôn nghĩ về bạn, ngay cả khi không có lý do gì để làm vậy. Những người dù ít gặp nhưng vẫn nhớ đến bạn, hãy trân trọng. Những người không hay hỏi han nhưng vẫn luôn âm thầm quan tâm, đừng để mất đi. Cuối cùng, một mối quan hệ bền vững không nằm ở số lần gặp mặt, mà nằm ở việc dù ở bất cứ đâu, trong lòng vẫn có nhau. 7. Đừng đánh giá ai qua vẻ bề ngoài. Một người ăn mặc sang trọng chưa chắc đã giàu có. Một người giản dị chưa chắc đã tầm thường. Vẻ ngoài chỉ là tấm áo khoác lên con người, nhưng bản chất thật mới là thứ định nghĩa họ. Chiếc áo không làm nên thầy tu. Người ta thường bị vẻ bề ngoài đánh lừa. Nhìn một kẻ khoác lên mình bộ vest đắt tiền, họ nghĩ đó là người thành đạt. Nhìn một người đi đôi dép cũ kỹ, họ lướt qua mà chẳng buồn để tâm. Nhưng giàu có hay nghèo khó không thể nhìn bằng mắt. Sự tử tế lòng nhân hậu không thể đo bằng quần áo, xe cộ hay địa vị xã hội. Có những người luôn xuất hiện hào nhoáng, nhưng tâm hồn rỗng tuếch. Họ thích khoe khoang, thích phô trương, nhưng lại sống hời hợt lạnh lùng với người khác. Lại có những người ăn mặc giản dị, nhưng trong lòng đầy những điều tốt đẹp. Họ âm thầm giúp đỡ người khác, không cần ai biết đến, không cần được tung hô. Những con người vĩ đại nhất thường khiêm nhường đến mức bạn không nhận ra. Nhân phẩm không thể đo bằng thứ bên ngoài. Người thực sự có đạo đức không nằm ở lời nói hoa mỹ, mà ở cách họ đối xử với những người yếu thế hơn mình. Một người đối đãi với kẻ nghèo khó bằng sự tôn trọng, đó mới là phẩm hạnh đáng quý. Một người giàu có nhưng khinh thường người khác chỉ là kẻ nghèo nàn trong tâm hồn. Có tiền chưa chắc đã sang, nghèo khó chưa chắc đã hèn. Sự sang trọng nằm trong cách sống, cách cư xử với đời. Một người có thể không có gì trong tay, nhưng nếu có nhân cách cao đẹp, họ vẫn đáng được kính trọng. Ngược lại, một người dù có quyền lực nhưng sống ích kỷ tàn nhẫn cũng chẳng hơn gì kẻ thấp hèn. Những thứ hào nhoáng bên ngoài chỉ là lớp vỏ sớm muộn cũng phai mờ theo thời gian. Thứ quý giá nhất của một con người không thể nhìn thấy bằng mắt. Trái tim lương thiện không nằm ở bộ quần áo đẹp. Nhân phẩm cao quý không nằm ở chiếc xe sang trọng. Sự chân thành, lòng bao dung là những thứ không thể phô trương, cũng không thể giả vờ. Muốn biết một người có tốt hay không, hãy nhìn vào cách họ đối xử với những người không thể mang lại lợi ích cho họ. Người thực sự tốt, dù là ai, ở đâu cũng luôn đối xử với người khác bằng lòng chân thành. Vẻ ngoài có thể lừa dối, nhưng nhân cách thì không. Có những người trông tưởng hiền lành, nhưng lòng dạ thâm sâu. Có những người nhìn có vẻ cọc cằn, nhưng bên trong lại đầy lòng trắc ẩn. Đừng vội đánh giá ai chỉ qua cái nhìn đầu tiên. Hãy để thời gian chứng minh con người thật của họ. Bởi lẽ vẻ ngoài có thể thay đổi, nhưng nhân cách thì không. Cuối cùng, điều đáng giá nhất trong một con người không phải thứ mà mắt có thể nhìn thấy, mà là thứ chỉ có thể cảm nhận bằng trái tim. 8. Lời nói lúc say, hành động lúc giận là thật lòng nhất. Có những lời không dám nói lúc tỉnh, nhưng lại buột miệng khi say. Có những cảm xúc bị che giấu suốt bao lâu, nhưng bùng lên khi tức giận. Người ta thường sống với những chiếc mặt nạ. Ban ngày họ cư xử theo chuẩn mực, nói những lời cần nói, làm những việc nên làm. Nhưng đến khi men rượu làm mờ lý trí, khi cơn giận cuốn đi sự kiềm chế, con người thật của họ mới hiện ra. Rượu là tấm gương phản chiếu lòng người. Người say không giỏi nói dối. Họ không còn giữ ý,
không còn che đậy. Những lời họ nói ra lúc ấy, dù là yêu thương hay oán hận, đều xuất phát từ nơi sâu thẳm trong tim. Có người khi tỉnh táo luôn lạnh lùng xa cách, nhưng khi say họ bỗng nhớ đến ai đó, gọi tên ai đó, nói những lời mà bình thường chẳng bao giờ dám thổ lộ. Đó là vì trong lòng họ vẫn còn một góc dành cho người ấy, chỉ là không dám đối diện. Lại có người khi tỉnh nói những lời ngọt ngào tử tế, nhưng khi men say tràn ngập, họ thốt ra những lời cay nghiệt, chua chát. Đó mới là cảm xúc thật sự họ giấu kín bấy lâu. Rượu không khiến ai thay đổi, nó chỉ làm lộ ra con người thật của họ. Cơn giận là phép thử nhân cách. Người tức giận không giỏi che giấu. Khi cảm xúc dâng trào, lý trí bị đẩy lùi, họ để lộ bản chất thực sự của mình. Có người khi nóng giận, họ chỉ im lặng chọn cách rời đi, vì họ hiểu lời nói lúc này chẳng khác gì một lưỡi dao, có thể làm tổn thương người khác lẫn chính mình. Đó là người có tu dưỡng. Lại có người khi giận liền vung tay, buông lời cay độc, sẵn sàng làm tổn thương người trước mặt. Họ nói đó chỉ là trong lúc nóng giận, nhưng thật ra đó mới là những điều họ đã nghĩ từ lâu, chỉ là chưa có cơ hội để nói ra. Cơn giận giống như một ngọn lửa đốt trụi lớp mặt nạ mà con người khoác lên mình. Lời nói lúc say, hành động lúc giận là thước đo lòng người. Muốn biết một người có thực sự quan tâm đến bạn không? Hãy xem họ nhắc đến ai khi say. Muốn biết một người có bao nhiêu tôn trọng dành cho bạn, hãy nhìn cách họ đối xử với bạn khi giận dữ. Có người khi say vẫn giữ sự điềm đạm, khi tức giận vẫn không làm tổn thương người khác. Đó là người có tâm hồn cao đẹp. Lại có người khi say chỉ toàn lời dối trá, khi giận liền trút cơn tức lên kẻ yếu thế hơn. Đó là người mà bạn nên tránh xa. Lòng người sâu như đáy biển, có những điều không thể nhìn thấy bằng mắt, nhưng nếu bạn đủ tinh tế, bạn sẽ nhận ra tất cả qua cách họ hành xử trong hai thời điểm này, lúc say và lúc giận. Chính người hay khoe khoang thường không có gì nhiều để giữ. Người ta chỉ khoe khi họ sợ mất, chỉ phô trương khi họ chưa thực sự sở hữu. Người càng bất an bên trong, càng tìm cách tạo vỏ bọc rực rỡ bên ngoài. Người càng trống rỗng trong tâm hồn, càng cố lấp đầy khoảng trống đó bằng những lời hoa mỹ. Kẻ mạnh không cần chứng minh, người giàu không cần khoe mẽ. Những dòng sông sâu không bao giờ ồn ào, những bậc trí tuệ hiếm khi khoe khoang. Người thực sự giàu có không cần mang tiền ra chứng tỏ, bởi vì họ hiểu giá trị không nằm ở số tài sản khoe trên mạng, mà ở sự bình an trong lòng. Người thực sự mạnh mẽ không cần lúc nào cũng thể hiện quyền lực, bởi vì họ biết quyền lực thật sự không đến từ những lời khoác lác, mà từ sự điềm tĩnh và kiên định. Chỉ có người tự ti mới khoe khoang. Con chim không cần phải hót thật to để chứng minh nó biết bay. Người có nội tâm vững vàng không cần kể lể để khẳng định bản thân. Người càng thiếu tự tin, càng muốn tỏ ra mình hơn người khác. Họ dùng vật chất, danh tiếng để lấp đầy nỗi sợ hãi về sự tầm thường của mình. Nhưng thật ra điều họ lo sợ nhất chính là khi không có những thứ đó, họ chẳng còn gì cả. Người hiểu rõ giá trị của mình sẽ không vội khoe ra với thiên hạ, bởi họ biết cái đáng giá nhất không cần phải phô trương. Giá trị thật không nằm ở lời nói, mà ở cách sống. Một viên ngọc quý không cần ánh sáng loài loẹt để tỏa sáng. Một bậc hiền nhân không cần khoác lên mình những danh hiệu hào nhoáng để được tôn trọng. Người đáng kính là người không cần ai phải ca tụng. Người thực sự giàu có là người không bị vật chất điều khiển. Khi bạn có giá trị thật sự, thế gian tự khắc sẽ nhận ra. Không cần phải nói, không cần phải khoe. Mọi thứ trên đời đều có lý do của nó. Không ai xuất hiện trong cuộc đời bạn một cách vô nghĩa. Mỗi người đến mỗi người đi đều để lại một dấu ấn. Có người mang đến niềm vui, có người đem đến nỗi đau. Có người ở lại thật lâu, có người chỉ lướt qua như một cơn gió. Nhưng tất cả đều có lý do. Người đến để dạy bạn điều gì đó. Có những người bước vào cuộc đời ta như ánh mặt trời rực rỡ. Họ mang đến tình yêu, sự ấm áp, những tháng ngày hạnh phúc. Họ khiến ta tin vào những điều đẹp đẽ. Nhưng cũng có người đến với vai trò của một cơn bão. Họ khiến ta tổn thương, rời xa ta trong nước mắt. Nhưng chính họ lại dạy ta cách mạnh mẽ, cách đứng dậy sau vấp ngã. Không ai vô tình xuất hiện. Họ đến để dạy ta một bài học, dù là dịu dàng hay đau đớn. Người rời đi khi vai trò của họ đã hoàn thành. Không ai có thể ở bên ta mãi mãi.
Ngay cả những người quan trọng nhất cũng có lúc phải rời đi. Có người đi vì duyên phận đã hết, có người đi vì họ có con đường riêng cần bước tiếp. Đừng oán trách, đừng níu kéo, bởi nếu họ thuộc về ta, họ sẽ không ra đi. Nếu họ đã rời đi, nghĩa là vai trò của họ trong cuộc đời ta đã kết thúc. Như một cuốn sách có chương mở ra, có chương phải khép lại. Cố chấp chỉ khiến ta đau lòng. Hãy trân trọng những gì còn lại và bước tiếp. Mọi cuộc gặp gỡ đều có ý nghĩa, dù ngắn ngủi hay dài lâu, dù hạnh phúc hay đau thương. Hãy biết ơn những ai từng đến. Hãy mỉm cười với những ai đã đi. Cuộc đời là một dòng chảy, những gì cần đến sẽ đến, những gì cần đi, hãy để nó đi. An nhiên chấp nhận và tiếp tục hành trình của mình. Nhìn thấu sự đời không có nghĩa là trở nên lạnh lùng hay mất niềm tin vào con người. Ngược lại, đó là sự trưởng thành. Bạn hiểu rằng không phải ai cũng xấu, nhưng cũng không phải ai cũng tốt. Không phải lời nào cũng đáng tin, nhưng cũng không phải ai nói dối cũng vô tâm. Thế gian này muôn màu muôn vẻ. Mỗi người có một câu chuyện riêng, một góc nhìn riêng. Có người tốt với bạn, nhưng không có nghĩa là tốt với tất cả. Có người làm tổn thương bạn, nhưng cũng không có nghĩa họ là kẻ xấu. Mọi thứ đều có lý do. Sống tử tế, nhưng đừng ngây thơ. Làm người tốt không có nghĩa là để người khác lợi dụng. Lòng tốt cần có trí tuệ. Tình cảm cần có giới hạn. Hãy giúp đỡ khi có thể, nhưng đừng quên bảo vệ chính mình. Hãy chân thành, nhưng đừng để sự chân thành biến thành một món nợ mà người khác coi là hiển nhiên. Tử tế là một lựa chọn, không phải là nghĩa vụ. Bạn không cần phải làm hài lòng tất cả. Giữ lòng bình thản trước mọi đổi thay. Cuộc sống vốn vô thường, người đến người đi, duyên hợp duyên tam. Hôm nay có thể là nụ cười, ngày mai có thể là nước mắt. Nhưng điều quan trọng nhất không phải là những gì xảy ra, mà là cách bạn đón nhận chúng. Giữ tâm an nhiên giữa những biến động. Không mừng quá khi được, không đau quá khi mất. Không mong cầu quá nhiều, cũng không oán trách quá lâu. Cứ như vậy từng ngày trôi qua, nhẹ nhàng mà sống. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi và đồng hành cùng cổ nhân xưa. Mỗi một lượt xem, mỗi một lời bình luận, mỗi một chia sẻ của quý vị chính là động lực để chúng tôi tiếp tục lan tỏa những giá trị sâu sắc từ triết lý nhân sinh, đạo lý làm người và tư tưởng minh triết của người xưa. Trong dòng chảy vội vã của cuộc sống hiện đại, đôi khi ta cần dừng lại một chút, lắng nghe những bài học cũ mà chưa bao giờ mất đi giá trị. Có những thứ càng nắm chặt lại càng dễ tuột khỏi tay. Có những người càng cố giữ, họ lại càng rời xa. Nhưng liệu có bao giờ bạn tự hỏi, buông bỏ có phải là mất, hay đó chính là cách để tìm lại chính mình? Một chiếc lá khi lìa cành không phải là kết thúc, mà là bắt đầu một hành trình mới. Một con sóng không thể ôm lấy biển cả, nhưng vẫn mãi thuộc về đại dương bao la. Mặt trời khi buông xuống không phải để chìm trong bóng tối, mà để ngày mai lại rực rỡ hơn. Trong đời có những thứ phải rời đi thì ta mới có chỗ cho điều mới mẻ. Có những người phải xa ta để nhường chỗ cho những người thật sự thuộc về. Học cách buông là học cách yêu thương bản thân, là biết trân trọng những gì còn lại, là mở rộng lòng mình để đón nhận những điều tốt đẹp hơn. Bạn không thể nắm chặt một bàn tay đang muốn buông, cũng không thể ép một cánh chim ở lại nếu bầu trời mới chính là nhà của nó. Thay vì cố giữ, hãy thử nhẹ nhàng thả lỏng. Có khi những gì bạn đánh mất lại chính là những gì bạn không thật sự cần, và những gì bạn tưởng đã mất lại là cách để tìm thấy một phiên bản an yên hơn của chính mình. Buông không phải là mất, mà là để bản thân nhẹ nhàng hơn và tự do hơn. Có một loài chim nhỏ, suốt nhiều năm nó sống trong một chiếc lồng vàng lộng lẫy. Nó tin rằng đó là nhà, là nơi duy nhất nó thuộc về. Nhưng rồi một ngày, cánh cửa lồng mở ra, nó đứng yên. Nó không bay đi. Nó sợ bầu trời quá rộng, tự do quá lớn. Nó không biết mình sẽ bay về đâu. Và rồi nó chọn ở lại, bởi vì dù cánh cửa đã mở, nhưng sợ hãi đã trở thành một chiếc lồng khác, giam giữ nó từ bên trong. Còn bạn, có bao giờ bạn cảm thấy như con chim nhỏ ấy? Có những điều ta tưởng là an toàn, nhưng thực chất lại là xiềng xích. Có những nơi ta nghĩ là nhà, nhưng thực ra chỉ là một giới hạn ta không dám bước qua. Chúng ta cứ bám víu
vào những điều quen thuộc chỉ vì sợ mất đi, sợ tổn thương, sợ cô đơn. Nhưng đã bao giờ bạn tự hỏi liệu thứ bạn đang giữ có thật sự là hạnh phúc hay chỉ là một chiếc lồng đẹp để giam cầm chính mình? Liệu thứ bạn đang sợ buông bỏ có thật sự đáng để giữ hay nó chỉ là một thói quen khiến bạn quên đi rằng bạn xứng đáng với những điều tốt đẹp hơn? Đôi khi cánh cửa đã mở sẵn, nhưng chỉ khi bạn đủ can đảm sải cánh, bạn mới biết mình có thể bay xa đến đâu. Ta sợ cô đơn, sợ tổn thương, sợ rằng nếu ta buông tay sẽ chẳng còn gì ở lại. Nhưng bạn biết không, cái khiến ta đau không phải là sự mất mát, mà là sự níu kéo những điều đã không còn dành cho mình. Nhiều người trong chúng ta đã từng trải qua cảm giác ấy, bám víu vào một mối quan hệ đã rạn nứt chỉ vì sợ đối diện với khoảng trống trong lòng, níu kéo một công việc không còn mang lại hứng khởi chỉ vì sợ phải bắt đầu lại từ đầu, giữ chặt những ký ức cũ, những thói quen cũ, những người đã rời xa chỉ vì không muốn thừa nhận rằng mọi thứ đã thay đổi. Nhưng bạn có nhận ra không, sự bám víu ấy không khiến ta hạnh phúc hơn. Ngược lại, nó khiến ta mệt mỏi, đau lòng và lạc lối trong chính cuộc sống của mình. Chúng ta thường sợ buông bỏ vì ta nghĩ rằng điều đó đồng nghĩa với mất mát. Nhưng sự thật là buông bỏ không phải là mất. Buông bỏ là để mở ra một khoảng trống để đón nhận những điều mới. Bạn có nhớ lần cuối cùng mình dọn dẹp tủ quần áo không? Có những chiếc áo bạn đã không còn mặc nhưng vẫn để đó vì nghĩ rằng biết đâu sau này sẽ cần. Thế nhưng càng giữ lại những thứ cũ, tủ đồ càng trở nên chật chội và bạn chẳng còn chỗ cho những điều mới mẻ. Cuộc sống cũng vậy, bạn không thể đón nhận những điều tốt đẹp nếu bạn cứ mãi giữ chặt những gì đã cũ. Có những người bước vào cuộc đời ta mang đến hạnh phúc rồi rời đi. Có những giai đoạn trong cuộc sống từng khiến ta rực rỡ nhưng rồi cũng phải kết thúc. Có những điều ta từng yêu quý nhưng qua thời gian không còn phù hợp với ta nữa. Mọi thứ đều có lý do và thời điểm của nó, và khi thời điểm đó qua đi, hãy để nó ra đi. Có thể buông bỏ là điều khó khăn. Có thể bạn sẽ mất một khoảng thời gian dài để quen với khoảng trống ấy. Nhưng rồi một ngày bạn sẽ nhận ra mọi thứ đã nhẹ nhàng hơn, lòng bạn đã bình yên hơn và bạn đã sẵn sàng để đón nhận những điều mới. Buông bỏ không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một hành trình mới, một phiên bản mới của chính bạn. Vậy nên nếu có điều gì đó đã không còn thuộc về bạn, đừng sợ buông tay. Bởi có thể chính trong khoảnh khắc bạn thả lỏng, bạn mới thật sự tìm lại chính mình. Bạn đã bao giờ đứng trước một cánh cửa khép lại và cảm thấy cả thế giới như sụp đổ chưa? Một mối quan hệ tan vỡ, một cơ hội bị vụt mất, một giấc mơ dang dở. Ta tuyệt vọng hoang mang, không biết phải đi về đâu. Bởi ta nghĩ rằng chỉ có cánh cửa ấy mới dẫn ta đến hạnh phúc. Nhưng bạn có từng tự hỏi điều gì sẽ xảy ra nếu ta ngừng nhìn mãi vào cánh cửa đã đóng? Nếu ta chịu quay đầu, có thể ta sẽ thấy xung quanh còn rất nhiều lối đi khác, những con đường mà ta chưa từng bước qua. Buông bỏ không phải là mất đi tất cả, mà là để nhường chỗ cho những điều mới mẻ bước vào. Bạn có nhớ lần cuối cùng bạn sắp xếp lại cuộc sống của mình không? Có những món đồ cũ kỹ đã không còn cần đến, nhưng ta vẫn giữ lại vì tiếc nuối. Cho đến khi ta mạnh dạn dọn dẹp, ta mới nhận ra khoảng trống ấy chính là cơ hội để ta làm mới mọi thứ. Tâm hồn cũng vậy. Muốn đón nhận những điều tốt đẹp, ta phải đủ can đảm để buông tay khỏi những gì đã không còn phù hợp. Hãy nhìn những chiếc lá mùa thu. Chúng rơi xuống không phải vì cây không còn yêu thương chúng, mà vì mùa đông cần đến, nhường chỗ cho những mầm xanh mới. Cuộc đời cũng thế. Mỗi sự ra đi đều mang theo một ý nghĩa, mỗi sự mất mát đều mở ra một con đường mới. Vậy nên, nếu bạn đang tiếc nuối một điều gì đó, nếu một cánh cửa trong cuộc đời bạn vừa đóng lại, đừng chỉ đứng đó và gõ mãi vào quá khứ. Hãy quay đầu mở lòng và nhìn về phía trước. Biết đâu ngay lúc này, một chân trời mới đang đợi bạn bước đến. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao có những người từng thân thiết đến thế, rồi một ngày lại rời xa? Tại sao có những mối quan hệ cứ ngỡ sẽ kéo dài mãi mãi, nhưng rồi cũng chỉ còn là ký ức? Chúng ta thường nghĩ rằng khi một ai đó rời đi là vì ta chưa đủ tốt, chưa đủ quan trọng với họ. Nhưng sự thật không phải vậy. Có những người đến với ta không phải để đi cùng suốt cuộc đời,
mà chỉ để đồng hành trong một đoạn đường ngắn ngủi. Giống như những vị khách trên chuyến tàu cuộc đời, có người lên cùng một ga, đi cạnh ta một quãng. Có người ngồi bên ta đủ lâu để ta quen thuộc. Rồi họ xuống tàu khi đến trạm dừng của họ. Dù ta có níu kéo thế nào, họ vẫn phải rời đi. Nhưng điều đó không có nghĩa là họ chưa từng quan trọng. Họ đã mang đến cho ta những bài học, những khoảnh khắc đẹp, những ký ức mà ta sẽ luôn trân trọng. Và khi họ ra đi, đó không phải là dấu chấm hết, mà là một phần tự nhiên của cuộc sống. Bạn có nhớ lần đầu tiên học đi xe đạp không? Có thể đã có ai đó bên cạnh dìu bạn, giúp bạn giữ thăng bằng. Nhưng đến một lúc họ buông tay. Không phải vì họ không quan tâm, mà vì họ biết đã đến lúc bạn tự đứng vững trên đôi chân mình. Người trong cuộc đời ta cũng vậy. Họ đến khi ta cần, họ rời đi khi ta đã đủ trưởng thành để tiếp tục một mình. Nhưng chúng ta lại thường đau khổ vì những cuộc chia ly. Chúng ta trách móc dằn vặt, thậm chí quay lại níu kéo, chỉ để nhận ra có những thứ càng cố giữ lại càng trôi xa. Bởi không phải ai cũng thuộc về hành trình của ta. Có người đến để dạy ta cách yêu thương. Có người đến để giúp ta hiểu giá trị của sự tổn thương. Có người chỉ đến để khiến ta trân trọng những gì mình đang có. Và có những người xuất hiện chỉ để dạy ta một bài học duy nhất, rằng đôi khi buông tay cũng là một dạng yêu thương. Hãy thử nghĩ mà xem, bạn có thể giữ mãi một bông hoa không? Dù có nâng niu đến đâu, hoa rồi cũng sẽ tàn. Nhưng nếu bạn để nó rơi xuống đất, nó sẽ trở thành hạt giống, nảy mầm cho những điều mới mẻ. Tình cảm cũng vậy, không phải cứ giữ lại là tốt. Có những mối quan hệ đến lúc phải kết thúc thì hãy để nó ra đi. Bởi đôi khi khoảng cách không phải là dấu chấm hết, mà là cơ hội để cả hai tìm thấy con đường riêng của mình. Nếu ai đó từng là một phần quan trọng trong cuộc đời bạn, hãy biết ơn những gì họ đã mang đến. Hãy trân trọng những gì đã có. Và nếu một ngày họ rời đi, hãy mỉm cười, vì ít nhất họ đã từng ở đó. Bởi cuộc sống vốn dĩ là một hành trình dài, và không phải ai cũng đi cùng ta đến cuối con đường. Có bao giờ bạn tự hỏi tại sao những người mạnh mẽ nhất lại là những người từng trải qua nhiều tổn thương nhất? Tại sao những vết đau trong quá khứ lại khiến ta trưởng thành hơn, chứ không phải gục ngã? Bởi vì nỗi đau, nếu ta nhìn nhận đúng cách, không phải là gánh nặng, nó là một bài học. Nhưng đáng tiếc thay, hầu hết chúng ta đều sợ đau. Ta né tránh, ta chối bỏ, ta xem nỗi đau như một điều bất hạnh, như một vết thương không bao giờ có thể chữa lành. Nhưng sự thật là những mất mát, những tổn thương, những điều khiến ta gục ngã hôm nay chính là những gì giúp ta trưởng thành ngày mai. Hãy thử nhìn lại quá khứ của mình. Có phải những lần đau lòng nhất cũng là những lần bạn học được nhiều điều nhất? Có phải những người từng làm tổn thương bạn đã giúp bạn nhận ra ai thật lòng, ai không? Có phải những mất mát đã dạy bạn cách trân trọng những gì mình đang có? Nỗi đau không đến để hủy hoại ta, nó đến để dạy ta cách mạnh mẽ hơn. Hãy nhìn vào một thanh kiếm. Muốn trở nên sắc bén, nó phải trải qua hàng ngàn nhát búa, hàng ngàn lần tôi luyện trong lửa nóng. Con người cũng vậy. Những nỗi đau mà bạn đang chịu đựng thực ra đang rèn giũa bạn trở nên mạnh mẽ hơn, kiên cường hơn. Nhưng vấn đề là ta thường không nhận ra điều đó. Ta để nỗi đau trở thành xiềng xích trói buộc mình. Ta ôm lấy quá khứ, gặm nhấm tổn thương, tự nhấn chìm mình trong những suy nghĩ tiêu cực. Ta quên mất rằng cái khiến ta đau không phải là mất mát, mà là sự níu kéo những gì đã không còn thuộc về mình. Có một câu chuyện thế này: một người đàn ông vô tình nắm chặt một sợi dây gai, càng siết chặt càng đau đớn. Nhưng anh ta không buông, vì anh nghĩ nếu cố gắng một chút, có thể sẽ giữ được điều gì đó quý giá. Chỉ đến khi bàn tay rướm máu, anh mới nhận ra chính sự níu kéo mới là thứ làm mình tổn thương. Chúng ta cũng vậy. Ta bám víu vào quá khứ, ta không chấp nhận sự thay đổi. Ta nghĩ rằng nếu buông tay, ta sẽ mất tất cả. Nhưng đôi khi chính lúc ta buông xuống, ta mới thực sự được giải thoát. Bởi hạnh phúc không nằm ở sự níu kéo, hạnh phúc nằm ở sự chấp nhận. Bạn đã từng nhìn thấy một cánh rừng sau trận cháy lớn chưa? Mọi thứ dường như bị thiêu rụi, nhưng chỉ một thời gian sau, từ lớp tro tàn ấy, những mầm non lại vươn lên mạnh mẽ hơn trước. Tâm hồn con người cũng vậy. Những tổn thương có thể làm ta gục ngã, nhưng từ những vết thương ấy, ta có thể tái sinh. Nếu ta học cách nhìn nhận nỗi đau
không phải như một vết sẹo, mà như một bài học quý giá. Hãy nhớ, không có con đường nào dẫn đến trưởng thành mà không đi qua những mất mát. Không có hạnh phúc nào mà không trải qua những giọt nước mắt. Không có trái tim mạnh mẽ nào mà chưa từng một lần vỡ vụn. Vậy nên, nếu bạn đang đau lòng, đừng trách móc cuộc đời, đừng oán giận số phận. Hãy tự hỏi bản thân, mình có thể học được điều gì từ nỗi đau này? Bởi một ngày nào đó, khi nhìn lại, bạn sẽ thấy biết ơn chính những gì từng làm mình đau đớn nhất. Vì nhờ nó, bạn mới có thể trở thành con người của ngày hôm nay. Buông không có nghĩa là quên, mà là học cách nhớ mà không đau. Có những ký ức, dù đã qua bao nhiêu năm, vẫn còn nguyên vẹn trong lòng. Có những người dù không còn bên cạnh, vẫn mãi ở đó, trong một góc nhỏ của trái tim. Và đôi khi chỉ một bài hát cũ, một mùi hương thoảng qua, hay một đoạn đường quen thuộc cũng đủ để làm ta nghẹn lại. Bởi vậy, nhiều người nghĩ rằng buông bỏ là phải quên đi, là phải xóa sạch những kỷ niệm chôn vùi quá khứ, làm như nó chưa từng tồn tại. Nhưng có bao giờ bạn nhận ra, càng cố quên, ta lại càng nhớ, càng ép bản thân xóa đi, những hình ảnh ấy lại càng hiện lên rõ ràng hơn. Sự thật là buông không có nghĩa là quên, mà là học cách nhớ mà không còn đau. Ký ức không phải gánh nặng, trừ khi ta biến nó thành gánh nặng. Có một câu chuyện thế này: một người lữ khách đi qua một khu rừng. Trên lưng anh ta là một chiếc túi rất nặng, chứa đầy những viên đá mà anh nhặt được trên đường. Anh không muốn bỏ bất cứ viên nào, vì mỗi viên đá gắn với một kỷ niệm. Nhưng càng đi, đôi chân anh càng mỏi, vai anh càng đau, sức anh càng kiệt, cho đến khi anh không thể bước tiếp được nữa. Chúng ta cũng vậy, mỗi ký ức là một viên đá. Nếu ta cứ giữ tất cả trong lòng, không chịu đặt xuống, thì một ngày nào đó chính ta sẽ là người bị chúng đè nặng. Không ai bắt ta phải quên. Nhưng nếu cứ ôm quá khứ trong đau khổ, ta sẽ chẳng bao giờ có thể bước tiếp. Hãy thử nghĩ mà xem, một bông hoa đẹp, nếu ta hái và giữ mãi trong tay, nó sẽ sớm héo tàn. Nhưng nếu ta để nó ở lại nơi vốn thuộc về nó, ta có thể ngắm nhìn nó nở rộ mỗi ngày. Ký ức cũng vậy, hãy để nó ở đó, trong một góc nhỏ của tâm hồn. Không cố chối bỏ, không cố lãng quên, chỉ là ta học cách chấp nhận nó như một phần của mình, nhưng không còn để nó làm mình tổn thương. Có những điều trong cuộc sống, dù ta không muốn, vẫn phải học cách buông. Có những người, dù ta yêu thương, vẫn phải học cách để họ ra đi. Nhưng một người rời khỏi cuộc đời, ta không có nghĩa là họ biến mất hoàn toàn. Những khoảnh khắc đẹp vẫn còn đó, những bài học mà họ để lại vẫn còn đó. Điều quan trọng không phải là xóa đi, mà là nhìn lại với một tâm thế khác. Ngày trước khi nhớ đến một người, bạn có thể thấy đau lòng, tiếc nuối, oán trách. Nhưng một ngày nào đó, khi đã thực sự buông, bạn sẽ chỉ còn mỉm cười khi nghĩ về họ, như một cơn gió thoảng qua nhẹ nhàng, không còn là vết thương. Và rồi bạn sẽ nhận ra buông bỏ thực ra không phải là đánh mất điều gì, mà là để những gì thuộc về quá khứ nằm yên ở đúng vị trí của nó, để bạn có thể bước tiếp mà không còn mang theo nỗi đau. Không có gì thực sự biến mất, chỉ là nó tồn tại theo một cách khác. Một chiếc lá rơi không phải là sự kết thúc, mà là để nhường chỗ cho những mầm non mới. Một cơn mưa qua không có nghĩa là nắng sẽ không bao giờ trở lại, mà là để ta trân trọng ánh nắng hơn khi nó xuất hiện. Một người rời đi không có nghĩa là họ chưa từng quan trọng, mà là vì vai trò của họ trong cuộc đời ta đã hoàn thành. Thế nên hãy cứ nhớ nhưng đừng đau, hãy cứ trân trọng nhưng đừng níu kéo. Bởi khi bạn thực sự học được cách nhớ trong bình yên, bạn mới thực sự được giải thoát khỏi quá khứ. Có bao giờ bạn tự hỏi điều gì đang níu chân bạn, điều gì đang khiến bạn mỏi mệt? Có những ngày ta cảm thấy bước chân mình quá nặng nề, dù chẳng hề mang theo hành lý. Có những đêm ta trằn trọc mãi, dù chẳng có ai bắt ta phải thức. Là do cuộc đời quá khó khăn, hay do chính ta chưa chịu buông những gánh nặng trong lòng? Ta đang giữ lại những gì? Một nỗi đau cũ, một mối quan hệ đã rạn nứt, những tiếc nuối về những gì đã không còn thuộc về ta. Ta cứ giữ mãi trong lòng, như thể nếu buông xuống, ta sẽ mất một phần của chính mình. Nhưng có một sự thật, ta ít khi nhận ra, những thứ đã cũ đã không còn phù hợp, chỉ làm ta nặng nề hơn. Như một chiếc ba lô đầy đá,
càng đi ta càng mỏi mệt. Ta giữ lại những lời nói tổn thương, rồi tự làm mình đau mỗi lần nhớ lại. Ta níu kéo một ai đó đã không còn muốn ở bên, rồi tự hỏi vì sao mình cứ mãi cô đơn. Ta bám chặt vào những điều xưa cũ, rồi trách cuộc đời vì sao không mang đến điều mới mẻ hơn. Nhưng nếu cứ giữ lại tất cả, làm sao có chỗ cho những điều tốt đẹp khác bước vào. Có những thứ càng nắm chặt càng dễ vụt mất. Hãy thử tưởng tượng bạn đang cầm một nắm cát trong tay. Nếu bạn thả lỏng, cát vẫn nằm yên đó. Nhưng nếu bạn siết chặt lại, từng hạt cát sẽ dần trôi đi qua kẽ tay bạn. Cuộc sống cũng vậy. Có những thứ càng cố giữ, ta lại càng mất nhanh hơn. Tình yêu, tình bạn, những cơ hội không phải cứ bám víu là sẽ giữ được mãi. Ngược lại, đôi khi chính sự níu kéo lại là thứ làm mọi thứ rạn vỡ nhanh hơn. Một người muốn rời đi, ta càng giữ họ càng xa. Một cánh cửa đã khép, ta càng gõ nó càng không mở ra lần nữa. Bởi vậy, thay vì cố níu, hãy học cách chấp nhận. Thay vì oán trách, hãy nhẹ nhàng mỉm cười. Bởi nếu một thứ thực sự thuộc về ta, nó sẽ không rời đi. Còn nếu đã không phải, dù ta có cố đến đâu cũng chỉ là vô ích. Khi buông xuống, ta mới có thể bước tiếp. Hãy thử hình dung bạn đang đứng trên một con đường dài. Trước mặt là một cánh đồng rộng lớn, nhưng trên lưng bạn là một chiếc ba lô nặng trĩu. Bên trong là những tổn thương, những ký ức cũ, những con người bạn không thể buông bỏ. Bạn cứ bước, nhưng càng đi đôi chân càng mỏi. Bạn muốn chạy về phía trước, nhưng không thể vì gánh nặng kéo bạn lại. Đến một lúc nào đó, bạn kiệt sức và nhận ra rằng chỉ khi đặt chiếc ba lô xuống, bạn mới có thể bước tiếp một cách nhẹ nhàng. Chúng ta cũng vậy. Chúng ta không thể bay cao, không thể tiến xa nếu cứ mang theo những nỗi đau đã cũ. Có những thứ cần giữ, nhưng cũng có những thứ cần đặt xuống. Có những người cần trân trọng, nhưng cũng có những người chỉ nên mỉm cười và để họ bước đi. Bởi khi trái tim nhẹ đi, ta mới có thể tự do, nhẹ nhàng với quá khứ, rộng mở với tương lai. Buông bỏ không có nghĩa là lãng quên, mà là trân trọng những gì đã qua, nhưng không để nó làm mình tổn thương nữa. Học cách nhớ mà không đau, học cách mỉm cười dù những điều ta mong muốn đã không còn. Bởi phía trước vẫn còn rất nhiều đẹp đẽ đang chờ ta. Những con người mới, những cơ hội mới, những hành trình mà ta chưa từng bước qua. Nhưng nếu cứ mãi quay đầu nhìn lại, làm sao ta thấy được những điều đang đợi ta phía trước. Vậy nên hãy đặt xuống những gì đã cũ, nhẹ lòng với những gì đã qua. Bởi chỉ khi trái tim đủ nhẹ, ta mới có thể bay xa. Có bao giờ bạn ngồi một mình trong căn phòng vắng và cảm thấy trống rỗng đến mức nghẹt thở? Không tiếng cười, không tin nhắn, không ai bên cạnh, chỉ có bạn và sự im lặng. Nhưng liệu đó có phải là điều đáng sợ, hay là một cơ hội để bạn tìm lại chính mình? Chúng ta sợ sự trống trải hay sợ đối diện với chính mình? Có một sự thật mà ít ai dám thừa nhận. Ta không thực sự sợ cô đơn, ta chỉ sợ cảm giác trống rỗng khi không có ai lấp đầy khoảng trống đó. Ta quen với việc có ai đó để trò chuyện mỗi ngày, quen với việc có người hỏi han, quan tâm, quen với những cuộc gọi, những tin nhắn, những tiếng cười nói lấp đầy thời gian của mình. Rồi một ngày, mọi thứ biến mất. Không ai chờ đợi, không ai nhắn tin, không ai quan tâm ta ăn gì, làm gì, có ổn không. Và ta hoảng sợ, không phải vì thiếu đi một ai đó, mà vì chính ta không biết phải làm gì với khoảng trống còn lại. Ta chưa bao giờ học cách ở một mình. Ta chưa bao giờ thực sự lắng nghe chính mình. Ta luôn bận bịu với người khác, với công việc, với những cuộc trò chuyện vô nghĩa để trốn tránh cảm xúc thật của bản thân. Nhưng khoảng trống không phải là điều đáng sợ. Chỉ khi đối diện với nó, ta mới thực sự hiểu mình là ai. Khoảng trống không có nghĩa là mất mát, mà là một sự khởi đầu. Mọi thứ trên đời đều có chỗ trống của nó. Một ly nước không thể đổ đầy nếu nó không có khoảng trống. Một khu vườn không thể nở hoa nếu đất không có không gian để hạt giống phát triển. Một người không thể tìm thấy chính mình nếu tâm trí lúc nào cũng đầy những ồn ào và bận rộn. Khoảng trống không phải là sự thiếu hụt, mà là một cơ hội. Cơ hội để sắp xếp lại tâm hồn, cơ hội để chữa lành, cơ hội để nhìn lại mình và nhận ra điều gì thực sự quan trọng. Nếu một người rời đi, đừng xem đó là mất mát,
Hãy xem đó là một khoảng trống cần thiết để ai đó phù hợp hơn có thể bước vào. Nếu một điều gì đó kết thúc, đừng vội tiếc nuối, bởi có thể đó chính là không gian để điều tốt đẹp hơn bắt đầu. Hạnh phúc không phụ thuộc vào một ai đó bên cạnh. Chúng ta thường lầm tưởng rằng hạnh phúc là có ai đó bên cạnh, nhưng có những người luôn ở trong một mối quan hệ mà vẫn cảm thấy trống rỗng. Có những người giữa đám đông vẫn thấy cô đơn. Bởi hạnh phúc không đến từ việc có ai đó kề bên. Hạnh phúc đến từ bên trong ta. Một người có thể đồng hành cùng ta, nhưng họ không thể sống hộ cuộc đời ta. Một người có thể yêu thương ta, nhưng họ không thể khiến ta hạnh phúc. Nếu chính ta chưa biết cách yêu lấy mình, nếu ta cần ai đó để lấp đầy khoảng trống trong lòng, thì đó không phải là tình yêu mà là sự phụ thuộc. Nếu ta chỉ cảm thấy vui khi có người bên cạnh, thì niềm vui đó không bao giờ là của riêng ta, và nó có thể biến mất bất cứ lúc nào. Chỉ khi ta tự tìm thấy niềm vui từ chính mình, ta mới thực sự bình yên, dù có ai đó bên cạnh hay không. Một mình không có nghĩa là cô đơn, đó là cơ hội để hiểu mình hơn. Bạn có bao giờ thử ngồi một mình và tận hưởng không gian riêng chưa? Một tách trà nóng, một cuốn sách hay, một bản nhạc nhẹ nhàng. Không cần ai đó nói chuyện, không cần ai đó phải lấp đầy sự im lặng. Chỉ có bạn và chính mình. Những lúc như vậy, bạn có thể nghe rõ nhất tiếng lòng mình, những điều bạn thực sự muốn, những ước mơ bạn đã bỏ quên, những cảm xúc bạn đã từng cố lờ đi. Và rồi bạn nhận ra bạn không hề cô đơn. Bạn chỉ đang dành thời gian để kết nối với chính mình. Bạn đang học cách yêu bản thân mà không cần ai khác phải xác nhận giá trị của bạn. Bạn đang tận hưởng khoảng trống không phải như một sự mất mát, mà là một món quà. Hãy học cách trân trọng khoảng trống. Nếu một ngày nào đó bạn thấy lòng mình trống rỗng, đừng vội lấp đầy nó bằng những điều tạm bợ. Đừng tìm đến ai đó chỉ để quên đi sự cô đơn. Đừng bận rộn chỉ để che lấp cảm giác trống trải. Hãy chấp nhận khoảng trống đó. Hãy ngồi lại với chính mình. Hãy để nó trở thành không gian để bạn chữa lành, để bạn lắng nghe, để bạn thực sự hiểu mình muốn gì. Bởi khi bạn thực sự tìm thấy chính mình, bạn sẽ không còn sợ khoảng trống nữa. Bạn sẽ biết rằng hạnh phúc chưa bao giờ nằm ở một ai khác. Hạnh phúc luôn nằm trong chính bạn. Có bao giờ bạn yêu một ai đó đến mức muốn giữ chặt họ bên mình mãi mãi, sợ họ rời xa, sợ mất đi cảm giác quen thuộc, sợ tình yêu không còn như lúc ban đầu, và rồi bạn nhận ra càng cố giữ, họ lại càng muốn rời đi. Tình yêu không phải là một món đồ có thể nắm chặt trong tay, cũng không phải một chú chim có thể nhốt trong lòng. Càng giữ chặt càng mất đi, càng buông lỏng càng bền lâu. Tình yêu không phải là sở hữu. Chúng ta thường nghĩ rằng yêu là phải ở bên nhau mãi mãi, rằng một tình yêu đẹp là khi người đó thuộc về ta và ta thuộc về họ. Nhưng thực tế không ai thuộc về ai. Người ta có thể yêu nhau rất nhiều, nhưng vẫn có những lý do khiến họ phải xa nhau. Có những mối duyên sâu đậm, nhưng không phải là mãi mãi. Và đó là bài học quan trọng nhất trong tình yêu. Yêu không có nghĩa là sở hữu. Người yêu bạn không phải là một vật sở hữu. Họ có thế giới của riêng họ. Họ có những suy nghĩ, ước mơ và con đường mà họ phải đi. Nếu tình yêu khiến họ cảm thấy bị trói buộc, thì đó không còn là tình yêu nữa. Nếu bạn thực sự yêu một ai đó, bạn sẽ muốn họ được hạnh phúc, dù hạnh phúc đó không nhất thiết phải có bạn. Hãy nhớ, bạn không sinh ra để sống cuộc đời của người khác. Bạn không cần chạy theo ai, không cần trở thành phiên bản mà xã hội mong muốn. Bạn chỉ cần là chính bạn, một con người trọn vẹn theo cách của riêng mình. Mỗi bước đi trên con đường của chính mình, dù chậm, dù khác biệt, nhưng nếu đó là điều khiến bạn an nhiên, thì đó chính là con đường đúng đắn nhất. Hãy dũng cảm bước đi. Hãy dũng cảm buông bỏ những gì không thuộc về bạn. Bởi khi tâm an, mọi thứ tự khắc nhẹ nhàng. Khi biết buông, lòng mới thực sự thanh thản. Đôi khi, để có thể nắm lấy điều tốt đẹp hơn, ta phải học cách buông tay trước. Bạn có dám buông để tìm lại chính mình không? Cảm ơn bạn đã dành thời gian xem video của cổ nhân xưa. Hy vọng những triết lý sâu sắc và bài học từ người xưa sẽ giúp bạn tìm thấy sự bình an, thấu hiểu và định hướng sáng suốt hơn trong cuộc sống. Học cách buông bỏ nghiệp chướng của người khác.
Có những chuyện dù ta có lo lắng đến đâu cũng không thể thay đổi. Có những người dù ta có thương xót đến mấy cũng không thể gánh thay nghiệp chướng cho họ. Nghiệp chướng của mỗi người là con đường mà họ phải đi, bài học mà họ phải học. Nếu họ chưa tự mình giác ngộ, dù ta có nói bao nhiêu cũng chỉ là gió thoảng mây bay. Không ai uống nước thay người khác mà hết khát. Một người đang khổ đau vì nghiệp báo, nếu họ không chịu thay đổi, dù ta có nhọc lòng giúp đỡ cũng chỉ như đem nước rưới trên lá sen, chảy trôi đi mất. Nỗi khổ ấy vẫn còn nguyên vẹn vì họ chưa thật sự muốn buông bỏ. Ta có thể thương nhưng không thể thay họ tu tập. Ta có thể khuyên nhưng không thể ép họ tỉnh thức. Bởi vậy, điều tốt nhất ta có thể làm là giữ lòng từ bi, nhưng không dính mắc, giúp bằng tâm thiện, nhưng không để phiền não chi phối chính mình. Có một câu chuyện kể rằng, một vị thiền sư nhìn thấy một con bướm cố gắng phá kén để bay ra. Một người đệ tử bên cạnh vì thương xót đã dùng tay xé kén giúp nó. Con bướm thoát ra dễ dàng, nhưng đôi cánh lại yếu ớt, chẳng thể bay lên. Nó chỉ có thể bò lết trên mặt đất, rồi chẳng bao lâu sau mà chết. Thiền sư nói, muốn bay lên, nó phải tự mình phá kén. Ngươi giúp nó quá sớm lại chính là hại nó. Chúng ta trong cuộc đời này cũng vậy. Khi nhìn thấy người thân, bạn bè hay ai đó đang khổ đau vì nghiệp chướng của họ, ta thường muốn nhảy vào giúp, muốn khuyên nhủ, muốn họ thay đổi ngay lập tức. Nhưng sự thật là, nếu họ chưa tự mình muốn thoát ra, thì mọi cố gắng của ta chỉ là vô ích. Nghiệp của ai, người đó phải tự chịu. Không ai có thể tu tập thay người khác. Không ai có thể gánh nghiệp thay người khác. Cũng giống như cơn khát, dù ta có cầm cốc nước trên tay, có dâng tận miệng ai đó, nếu họ không chịu uống, cơn khát của họ vẫn không thể mất đi. Có một người mẹ đến gặp Đức Phật, cầu xin Ngài cứu con trai bà khỏi cảnh nghiện ngập. Đức Phật hỏi, con trai bà có muốn thay đổi không? Bà mẹ khóc, nó nói muốn, nhưng vẫn không từ bỏ được. Đức Phật nói, nếu tự nó không muốn thay đổi thật sự, dù ta có giảng bao nhiêu cũng chỉ như nước rưới trên lá sen, không thấm vào đâu. Người mẹ buồn bã rời đi. Nhưng sau đó bà hiểu ra một điều, bà có thể thương con nhưng không thể tu tập thay con. Nếu chính con trai bà không quyết tâm thì không ai giúp được nó cả. Từ đó bà buông bỏ sự đau khổ, không còn gánh lấy nỗi lo thay con trai. Bà chỉ lặng lẽ sống thiện lành, khuyên răn bằng hành động hơn là lời nói. Một thời gian sau, khi đã chạm đến tận cùng của khổ đau, chính con trai bà mới thật sự tỉnh ngộ và quyết tâm làm lại cuộc đời. Đây cũng là bài học lớn cho chúng ta. Ta có thể thương ai đó, nhưng ta không thể làm thay họ. Có một câu chuyện khác kể rằng, một vị cao tăng đi qua dòng suối, thấy một con bò bị mắc kẹt trong đám bùn lầy. Một người nông dân đang cố kéo nó lên, nhưng càng kéo con bò càng vùng vẫy rồi chìm sâu hơn. Vị cao tăng hỏi, ông đã thử buông tay chưa? Người nông dân ngạc nhiên, nếu tôi buông, nó sẽ chết mất. Cao tăng đáp, nhưng nếu ông càng kéo mà không đúng cách, nó cũng sẽ chết. Hãy để nó có cơ hội tự tìm cách thoát ra. Người nông dân nghe theo, lùi lại quan sát. Khi không còn bị ép buộc, con bò dần dần tìm cách chống chân, tự mình đứng lên khỏi bùn lầy. Đây là điều mà chúng ta cần học, giúp đỡ người khác bằng tâm thiện, nhưng không dính mắc vào kết quả. Ta có thể đưa tay ra, nhưng nếu người kia không tự muốn nắm lấy, ta cũng không thể ép buộc. Một người bạn của ta bị vướng vào một mối quan hệ độc hại, ta có thể khuyên họ rời đi, nhưng nếu họ vẫn cố chấp ở lại, ta không thể thay họ quyết định. Một người thân của ta đang đau khổ vì lỗi lầm trong quá khứ, ta có thể động viên họ buông bỏ, nhưng nếu họ không chịu tha thứ cho chính mình, ta cũng không thể giúp họ thanh thản. Giống như con bướm phá kén, giống như con bò tự thoát khỏi bùn lầy, mỗi người đều phải tự bước đi trên con đường của chính họ. Có một lần, một đệ tử của thiền sư Ajahn hỏi Ngài, thưa Thầy, con thấy nhiều người mê đắm vào sân hận, đau khổ vì những điều không đáng. Con muốn giúp họ, nhưng họ không nghe. Con phải làm sao? Ajahn cười và nói, con có từng đi qua một con sông chưa? Dạ có. Con có thấy những khúc gỗ trôi theo dòng nước không? Dạ có. Nếu con thấy một khúc gỗ sắp trôi vào chỗ nguy hiểm, con có thể bơi ra kéo nó lại không? Con có thể, nhưng không phải lúc nào cũng làm được. Đúng vậy, có những khúc gỗ phải tự trôi theo dòng chảy của nó. Không phải khúc gỗ nào
cũng có thể cứu. Không phải ai cũng có thể thay đổi ngay lập tức. Vị đệ tử hiểu ra, mình có thể nhìn thấy nỗi khổ của người khác, nhưng không cần đau khổ theo họ. Nhiều người trong chúng ta khi thấy người thân mắc sai lầm, liền đau lòng, liền khổ não. Nhưng ta quên mất rằng, nỗi khổ của họ không phải là nỗi khổ của ta. Nếu một người bạn thất tình, ta có thể an ủi. Nhưng nếu ta cũng chìm vào đau khổ theo họ, thì ai sẽ là người sáng suốt để nâng đỡ? Nếu một người thân lâm vào thất bại, ta có thể hỗ trợ. Nhưng nếu ta cũng tuyệt vọng theo họ, thì ai sẽ là người mang đến niềm tin? Bởi vậy, người trí tuệ là người biết nhìn mà không khổ, biết thương mà không dính mắc. Chúng ta có thể gieo hạt giống thiện lành, nhưng không thể ép cây mọc nhanh hơn bình thường. Chúng ta có thể hướng dẫn đường đi, nhưng không thể bước hộ người khác. Người muốn tỉnh thức sẽ tự mở mắt, người muốn giải thoát sẽ tự đi tìm con đường. Cũng như một ngọn đèn, nó có thể soi sáng, nhưng không thể ai bước đi. Việc của ta là giữ cho ngọn đèn sáng, để nếu ai có duyên, họ sẽ nhìn thấy ánh sáng đó. Đừng lo lắng quá nhiều về người khác. Đừng cố gắng sửa chữa cuộc đời ai đó khi họ chưa sẵn sàng. Điều duy nhất ta có thể làm là sống thiện lành, giữ tâm thanh thản, để ánh sáng tự nhiên tỏa ra. Và khi đến thời điểm, ai cần thấy sẽ thấy, ai cần nghe sẽ nghe, ai cần tỉnh thức sẽ tự mình bước ra khỏi bóng tối. Đừng để tâm ôm nghiệp người khác. Có những lúc ta thấy ai đó chìm đắm trong tham, sân, si, lòng ta chợt dâng lên niềm xót thương. Ta muốn nhắc nhở, muốn kéo họ ra khỏi bóng tối của những sai lầm. Nhưng hãy nhớ rằng, có những bài học chỉ có thể được thấu hiểu khi chính họ sẵn sàng tiếp nhận. Ta có thể khuyên răn, có thể chỉ ra con đường, nhưng nếu họ không muốn thay đổi sự can thiệp của ta, đôi khi chỉ là một sự lãng phí. Khi thấy ai đó lạc lối, ta có thể đưa tay giúp đỡ, nhưng nếu họ không muốn bước lên, ta cũng không thể cõng họ đi mãi. Một người không chủ động muốn thay đổi, thì dù có nghìn lời hay vạn lời đẹp cũng chỉ như nước chảy qua cầu. Ta không thể cứu ai bằng ý chí của chính mình, mà chỉ có thể soi sáng con đường, để nếu họ đủ duyên, họ tự nguyện bước đi. Buông bỏ nghiệp chướng của người khác không có nghĩa là thờ ơ, mà là thấu hiểu chân lý nhân quả. Ai gieo nhân, người ấy sẽ gặt quả. Nếu ta cứ mãi đau lòng vì sai lầm của người khác, ôm vào mình những phiền muộn không thuộc về ta, thì chẳng khác nào ta tự trói mình trong nỗi đau vô ích. Nhân quả là điều không ai có thể thay đổi, kể cả khi ta thương xót hay nuối tiếc đến nhường nào. Dù ta có đau lòng, cũng không thể sửa lại nghiệp lực của họ. Dù ta có trăn trở, cũng không thể thay họ chịu quả báo. Những người sống trong tham lam, sân hận, si mê, nếu chưa đủ duyên tỉnh thức, họ sẽ tiếp tục đi trên con đường họ đã chọn. Nếu ta cứ mãi phiền não vì họ, chẳng phải ta cũng đang tự tạo nghiệp cho chính mình hay sao? Thứ duy nhất ta có thể làm là giữ tâm mình thanh thản, tiếp tục sống thiện lành, tiếp tục tỏa sáng như một ngọn đèn giữa màn đêm. Nếu họ có duyên, ánh sáng ấy sẽ soi đường cho họ. Nếu không, cũng đừng buồn lòng. Giống như hoa sen vươn lên giữa bùn lầy, chúng ta cũng phải học cách buông bỏ những điều không thuộc về mình. Không phải ai cũng có thể hiểu ngay đạo lý, cũng không phải ai cũng có thể rời xa sai lầm trong một sớm một chiều. Nhưng ta có thể kiên nhẫn, có thể bao dung, và quan trọng nhất, có thể giữ lòng mình an yên. Như dòng sông trôi chảy, nước không giữ lại bụi bẩn, mà chỉ nhẹ nhàng cuốn nó đi. Như mây trời tự do, không vướng bận vào gió hay ánh nắng. Ta cũng hãy học cách như vậy, sống trọn vẹn với tâm hồn mình, nhưng không ôm giữ nghiệp lực của người khác vào tim. Khi tâm buông bỏ, lòng mới bình an. Khi không vướng bận, đời mới thảnh thơi. Cuộc đời này, ai cũng có con đường của riêng mình. Dù ta có muốn giúp ai đến đâu, cũng không thể đi thay họ. Mỗi người đều phải tự học bài học của chính họ, vì nghiệp chướng là điều không thể san sẻ. Có một câu chuyện về Đức Phật. Một hôm, Ngài đi ngang qua một dòng suối cạn. Một người đàn ông đứng bên bờ, than thở rằng suối cạn không thể giúp ông qua được. Đức Phật chỉ vào những viên đá lộ ra trên mặt nước và nói, nếu ông bước lên từng viên đá một, ông sẽ qua được bờ bên kia. Người đàn ông lắc đầu, nhưng con sợ lỡ trượt chân thì sao? Đức Phật mỉm cười, ta không thể bước thay ông, nhưng ta có thể chỉ cho ông cách đi. Còn bước hay không là quyết định của ông. Cũng như vậy, ta có thể đưa ra lời khuyên, có thể động viên,
nhưng không ai có thể bước đi thay người khác. Nếu họ không muốn thay đổi, không muốn thoát khỏi đau khổ, thì dù ta có đau lòng cũng không thể giúp gì hơn. Có những người mang nghiệp rất nặng, sống trong đau khổ, nhưng không muốn buông bỏ sân hận. Ta có thể thương họ, nhưng không thể chịu thay họ. Đó là quy luật nhân quả. Ai gieo nhân, người ấy gặt quả. Ví dụ một người nghiện rượu, ta có thể khuyên răn, có thể cản họ uống, nhưng nếu họ không muốn thay đổi, dù ta có cố gắng đến đâu, họ vẫn tìm cách quay lại với con đường cũ. Khi nghiệp đến họ phải tự chịu, không ai có thể nhận thay. Có câu chuyện về một người con hiếu thảo suốt đời lo cho cha mẹ, nhưng họ vẫn cờ bạc nợ nần. Anh ta cố gắng làm lụng để trả nợ thay họ, nhưng cứ trả xong, họ lại tiếp tục. Cuối cùng, anh ta nhận ra rằng nếu họ không muốn thay đổi, dù mình có hy sinh thế nào cũng chỉ là vô ích. Thế là anh dừng lại, không trả nợ thay nữa. Dù đau lòng, nhưng anh hiểu rằng cha mẹ anh phải tự học bài học của họ. Khi ta chấp nhận rằng mỗi người đều phải tự đối mặt với nghiệp báo của mình, ta mới có thể buông bỏ sự khổ đau không thuộc về ta. Buông bỏ không có nghĩa là quay lưng, mà là biết khi nào nên dừng lại. Giống như khi một người rơi xuống nước, nếu họ vùng vẫy quá mạnh, ta không thể cứu họ ngay, mà phải chờ lúc họ bình tĩnh lại. Nếu ta lao xuống khi họ còn hoảng loạn, họ sẽ kéo ta chìm theo. Trong cuộc sống, ta gặp nhiều người đang chìm trong đau khổ, trong sai lầm. Ta có thể giúp, có thể khuyên, nhưng nếu họ không muốn thay đổi, ta cũng không thể cưỡng cầu. Nếu cứ cố chấp bám víu vào sự khổ đau của họ, chính ta cũng bị cuốn vào vòng xoáy ấy. Bởi thế học cách buông là một loại trí tuệ. Khi ta không còn bị ràng buộc bởi phiền não của người khác, ta mới có thể sống một cuộc đời tự do nhẹ nhàng. Một người đi trong mưa có thể trách trời trách đất, nhưng cũng có thể cầm ô mà bước đi. Nếu ta cứ đứng lại và than trách thay họ, chẳng phải ta cũng bị ướt hay sao? Hãy nhớ rằng ai cũng có quyền lựa chọn cách sống của riêng mình. Nếu họ chọn khổ đau, ta có thể thương nhưng không thể sống thay họ. Hãy cứ giữ lòng thiện lương, hãy cứ giúp trong khả năng, nhưng đừng để tâm bị cuốn vào đau khổ không thuộc về mình. Tâm an thì đời an. Khi ta biết buông bỏ đúng lúc, lòng sẽ nhẹ nhàng, cuộc sống sẽ an nhiên hơn. Cuộc sống này vốn dĩ là một dòng chảy, ai cũng có hành trình riêng, ai cũng có bài học riêng. Ta có thể thương yêu, có thể giúp đỡ, nhưng không ai có thể bước đi thay ai. Cũng như không ai có thể uống nước thay người khác mà hết khát. Học cách buông không có nghĩa là thờ ơ, mà là thấu hiểu nhân quả, là giữ lòng từ bi nhưng không vướng mắc, là giúp bằng tâm thiện nhưng không để phiền não chi phối chính mình. Khi ta biết buông đúng lúc, lòng sẽ nhẹ nhàng, cuộc sống tự khắc an nhiên. Nếu bạn thấy những chia sẻ này hữu ích, hãy ấn thích chia sẻ video để lan tỏa sự bình an đến nhiều người hơn. Đừng quên đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video tiếp theo về triết lý Phật Pháp và nghệ thuật sống an nhiên của kênh Giác ngộ cuộc sống của chúng tôi. Chúc bạn một ngày bình an và tĩnh tại.